Trong tự nhiên, có những khoảnh khắc rất khó giải thích. Khi một sinh vật đứng im hoàn toàn giữa chuyển động hỗn loạn, không chạy, không phản ứng rõ ràng, không có dấu hiệu của sự hoảng loạn. Nhưng điều kỳ lạ là, cùng một hành vi đứng im đó, nếu nhìn rộng ra một chút trong tự nhiên, bạn sẽ thấy cùng một hành vi không phải lúc nào cũng cho cùng một kết quả. Có những con đứng im và gần như biến mất khỏi tầm nhìn. Nhưng cũng chính cách đó, ở một thời điểm khác, lại khiến nó trở thành thứ dễ bị phát hiện nhất. Vậy nên, vấn đề không nằm ở việc nó làm gì, mà nằm ở những thứ xung quanh, đang âm thầm quyết định hành vi đó có hiệu quả hay không, ngay tại khoảnh khắc nó xảy ra. Nếu nhìn rộng ra một chút trong tự nhiên, bạn sẽ bắt đầu nhận ra chuyện này không chỉ xảy ra với việc đứng im. Trong cùng một tình huống nguy hiểm, khi áp lực xuất hiện gần như cùng lúc, mỗi sinh vật lại phản ứng theo một cách khác nhau. Có con chọn chạy, gần như ngay lập tức, như thể khoảng cách là thứ duy nhất còn lại để bám vào. Có con quay lại phản công, không phải vì nó mạnh hơn, mà vì nó không còn lựa chọn nào khác rõ ràng hơn. Và cũng có những con đứng im, hoàn toàn không di chuyển, như thể chúng đang biến mất khỏi chính không gian đó. Nhìn qua thì có vẻ đó là 3 cách phản ứng khác nhau. Nhưng nếu để ý kỹ hơn, điều đáng nói không phải là chúng khác nhau, mà là không có cách nào trong số đó thực sự đảm bảo một kết quả cố định. Có những lần chạy là sống, nhưng cũng có những lần chính việc chạy lại đưa sinh vật vào một hướng mà nó không còn đường thoát. Có những lần phản công đủ để đảo ngược tình thế, nhưng cũng có những lần chỉ khiến đối phương phản ứng mạnh hơn, nhanh hơn và dứt khoát hơn. Và chính ở đây, một câu hỏi bắt đầu xuất hiện. Có thể, vấn đề không nằm ở hành vi mà ta nhìn thấy, mà nằm ở những thứ đang âm thầm quyết định hành vi đó có thực sự hiệu quả hay không, ngay tại khoảnh khắc nó xảy ra. Nếu cùng một hành vi có thể dẫn đến những kết quả hoàn toàn khác nhau, thì điều gì mới là thứ thực sự quyết định kết cục? Có thể từ trước đến nay, chúng ta đã quen với việc nhìn vào hành động như điểm bắt đầu của mọi thứ. Ta thấy một sinh vật chạy và nghĩ rằng nó đang cố gắng sống sót. Ta thấy một sinh vật đứng im và nghĩ rằng nó đang ẩn mình. Nhưng có lẽ đó chỉ là phần cuối của một chuỗi dài hơn, một chuỗi mà trong đó hành vi chỉ là thứ xuất hiện sau cùng. Còn điều thực sự quan trọng lại nằm ở những điều kiện đã có mặt từ trước đó rất lâu, trước khi hành vi kịp diễn ra. Trong tự nhiên, rất hiếm khi một hành vi bắt đầu bằng một quyết định rõ ràng. Nó thường bắt đầu bằng một thay đổi rất nhỏ đến mức gần như không thể nhận ra nếu không quan sát thật kỹ. Một khoảng cách vừa bị rút ngắn, một chuyển động lệch nhịp trong tầm nhìn, một góc khuất đột ngột mở ra hoặc vừa khép lại, hoặc chỉ đơn giản là một tín hiệu rất nhỏ trong môi trường mà cơ thể nhận ra trước khi ý thức theo kịp. Những thay đổi này thoạt nhìn không đáng kể, nhưng chính chúng là thứ kích hoạt toàn bộ chuỗi phản ứng phía sau. Chỉ cần một yếu tố lệch đi, hướng của hành vi cũng lệch theo, và điều quan trọng là tất cả những điều đó thường xảy ra trước khi ta kịp nhận ra rằng một hành vi đã bắt đầu. Và nếu đi sâu hơn nữa, thì bên trong sinh vật không tồn tại nhiều lựa chọn như ta vẫn thường nghĩ. Không có nhiều thời gian để cân nhắc, không có nhiều phương án để so sánh. Thay vào đó là những phản xạ đã được hình thành qua một thời gian rất dài được giữ lại vì chúng từng có ích trong những điều kiện nhất định. Khi nguy hiểm xuất hiện,
cơ thể không dừng lại để suy nghĩ. Nó phản ứng gần như ngay lập tức, và những phản ứng đó thường rơi vào một vài dạng quen thuộc: đứng im, bỏ chạy hoặc tấn công. Không phải vì đó là lựa chọn tốt nhất trong mọi trường hợp, mà vì đó là những phản ứng đủ nhanh để có cơ hội sống sót. Nhưng chính ở đây, mọi thứ bắt đầu trở nên khó hiểu hơn. Nếu tất cả chỉ là phản xạ, nếu mọi thứ đều diễn ra theo cách nhanh nhất có thể, thì tại sao kết quả lại khác nhau đến vậy? Có những sinh vật đứng im và gần như biến mất khỏi tầm chú ý, như thể môi trường đã nuốt chửng chúng. Nhưng cũng có những sinh vật vẫn đứng im, trong cùng một kiểu không gian, lại trở thành điểm dễ bị phát hiện nhất. Có những sinh vật chạy và thoát, nhưng cũng có những sinh vật chạy đúng vào nơi mà nguy hiểm đang chờ sẵn. Hành vi không thay đổi, nhưng kết quả lại thay đổi hoàn toàn. Và điều đó khiến ta bắt đầu nhận ra, có lẽ có một thứ khác đang âm thầm quyết định tất cả. Nếu quan sát kỹ hơn một chút, bạn sẽ thấy hành vi không diễn ra trong khoảng trống. Nó luôn diễn ra trong một bối cảnh cụ thể. Khoảng cách giữa hai sinh vật, cách địa hình mở ra hoặc khép lại, không gian xung quanh rộng hay hẹp, ánh sáng góc nhìn những vùng mà tầm quan sát bị giới hạn, và cả trạng thái của kẻ săn mồi vào đúng thời điểm đó. Những yếu tố này không làm thay đổi hành vi một cách trực tiếp, nhưng chúng thay đổi ý nghĩa của hành vi đó. Một hành động trong bối cảnh này có thể là an toàn, nhưng trong bối cảnh khác lại trở thành một rủi ro. Vì vậy, khi quan sát những hành vi sinh tồn, có lẽ câu hỏi quan trọng không phải là nó đang làm gì, mà là nó đang làm điều đó trong điều kiện nào. Cùng một hành động, nhưng khi đặt vào những cấu trúc môi trường khác nhau, nó mang những ý nghĩa hoàn toàn khác. Và chính sự thay đổi đó khiến ta có cảm giác rằng hành vi có thể đúng hoặc sai, trong khi thực tế, ý nghĩa của hành vi chưa bao giờ là cố định. Có lẽ trong tự nhiên, không có hành vi nào là đúng hay sai tuyệt đối, mọi thứ phụ thuộc vào hoàn cảnh. Cùng một cách phản ứng có lúc giúp nó sống sót, nhưng cũng có lúc lại khiến nó gặp nguy hiểm. Và nếu đúng là như vậy, thì có lẽ vấn đề không nằm ở việc con vật đó làm gì, mà nằm ở môi trường xung quanh, nơi hành động đó diễn ra. Và nếu chỉ cần thay đổi một điều kiện nhỏ, liệu toàn bộ kết cục có thể đảo ngược không?